Xin chào các em, thì lại tiếp tục với các em ở bài giảng tiếp theo, đó chính là gì? Vị trí tương đối giữa gì em nhỉ? Giữa mặt phẳng với cả mặt cầu và dạng cắt. Dạng trước các em học là tiếp xúc thì các em chỉ nhớ cho thầy một điều là gì? Khoảng cách từ tâm Y đến mặt phẳng chính là bằng R. Còn sang đây thì có một điều khác như sau này. Bây giờ thầy sẽ minh họa cái hình vẽ. Giả sử thầy sẽ vẽ mặt cầu như trên bảng. Đấy. Mặt cầu này nó sẽ có tâm Y, thầy vẽ ngáo một chút, đấy, nó như miền bao tâm Y. Đấy. Và cái mặt phẳng nó cắt thì như nào? Đây giả sử thì có một mặt phẳng. Đấy. Thì sẽ cắt. Đấy, nó sẽ cắt thì nó sẽ tạo thành gì? Đấy, thì chú ý cho thầy nhá. Đây là điểm H, thầy ký hiệu không? Thì các em tưởng tượng thầy là quả bưởi. Đấy, các em dùng con dao các em chặt phát. Đấy. Thì nó sẽ tạo thành hai phần. Thì mặt tiếp xúc hoặc là thiết diện giữa hai cái mặt phẳng đó, hai phần đó thì chính là bằng gì? Một đường tròn, các em nhớ thầy nhá. Nó chính là bằng một hình tròn. Vậy từ đây các em nhớ thầy là gì? Mặt phẳng P, đấy, giao với gì hoặc là cắt mặt cầu S thì nó sẽ tạo thành một đường tròn, một hình tròn hoặc đường tròn nhé. Đấy, một đường tròn thì các em chú ý thầy này, đây chính là gì? Một đường tròn. Và bây giờ nó sẽ có một số cái điều sau và một số cái nhận biết. Tức là gì? Là khi nào thì nó sẽ tạo thành một gì em nhỉ? Một đường tròn hay là gì? Mặt phẳng cắt. Thì các em lưu cho thầy là Y là tâm khoảng cách từ đây đến đây đến mặt phẳng P này chính là bằng đoạn này chính là khoảng cách thành hiệu D. Còn cái đoạn dài hơn thầy vẽ dưới đây. Đấy. Thì cái đoạn này từ Y đến đây chính là gì em nhỉ? Bán kính. Thì các em nhận thấy ngay cái đoạn IH như nào so với đoạn IA này. Thì các em thấy ngay nó như là nhỏ hơn đúng không? Hay khoảng cách từ tâm Y đến mặt phẳng P sẽ nhỏ hơn gì em? Bán kính. Thì đây chính là gì? Nó sẽ cắt theo một đường tròn. Đấy. Nhớ là cắt theo một đường tròn thì khi nào? Khi khoảng cách nhỏ hơn gì? Bán kính. Còn tiếp xúc thì là bằng. Ngoài ra thì nói thêm luôn là phần không có điểm ra điểm chung. Đấy. Là mặt phẳng P nó ngoài cái mặt cầu thì khi đó em thấy ngay là khoảng cách từ Y đến đây chính là đoạn IA này là dài đến đây, nó sẽ lớn hơn cả gì? Bán kính. Đấy, thì khi đó dạng đó chính là gì? Không có điểm chung nhá, thầy nhắc thêm cho các em. Vậy hai cái lý thuyết phần đầu các em nhớ thầy. Phần tiếp theo đó chính là gì? Là cái hình chiếu của Y bên đây này là điểm H. H là hình chiếu đấy của Y lên mặt phẳng P. Thì có một cái tính chất sau nhé, rất là quan trọng là H chính là tâm đường tròn. H là tâm đường tròn. Đấy, các em nhớ là tâm đường tròn. Tâm đường tròn. Vậy thì nếu mà đề bài nó hỏi là gì? Xác định tâm đường tròn thì em nhớ thầy là xác định hình chiếu của Y lên cái gì? Mặt phẳng đó. Rất là đơn giản, nhớ thầy học rất là nhiều rồi bằng công thức giải nhanh. Xong ba cái lý thuyết, bây giờ sang một cái lý thuyết cuối cùng, đó chính là gì? Là một cái công thức mà liên quan đến khoảng cách và gì? Bán kính của mặt cầu như sau. Y đến đây là IH là khoảng cách, thầy lấy một điểm A ở đây. Đấy, là giao giữa mặt phẳng với cả mặt cầu ấy, hoặc là nằm trên cái đường tròn này. Thầy lấy điểm A. Thì độ dài IA này chính là gì em nhỉ? Là bán kính của mặt cầu. Còn độ dài AH này thì H là tâm mà đúng không? Thì độ dài AH này chính là gì? Bán kính của đường tròn L nhỏ. Đấy, bán kính đường tròn. Và góc này là góc gì em? Góc vuông. Vậy thì sao? Vậy thì thầy sẽ có một cái mối liên hệ bằng công thức Pythagore rất là quen thuộc. Có phải là gì? Đây chính là cạnh huyền đúng không? Đây chính là cái góc vuông, còn đây chính là cái góc vuông này. Thì thầy sẽ có công thức là R bình chính là bằng gì? Khoảng cách từ Y đến gì? Mặt phẳng bình. Khoảng cách chính là đoạn D đấy, Y đến mặt phẳng bình, và cộng với bán kính của đường tròn bình R nhỏ và bán kính đường tròn bình. Đó, thì từ đây các em sẽ gì? Suy ra được là công thức rất là đơn giản. Thì dựa vào công thức này các em hãy chú ý cho thầy một điều là muốn tính được bán kính mặt cầu là dạng sau, là đòi hỏi các em phải tìm ra hai yếu tố này. Đòi hỏi các em phải tìm ra hai yếu tố là gì? Khoảng cách bình và R bình. Đấy, là bán kính của đường tròn bình. Và tương tự nếu muốn tìm R thì các bạn lại phải tìm ra hai yếu tố là bán kính mặt cầu và khoảng cách. Hay muốn tìm khoảng cách thì các bạn lại phải biết hai yếu tố này, gọi là bài toán ngược thôi. Thì các em chú ý này là bốn cái tính chất thầy vừa dạy các em. Dạng thứ nhất là nếu nó cắt thì nó sẽ tạo thành một đường tròn. Tiếp theo là để mà biết nó cắt thì khoảng cách từ Y đến mặt phẳng phải nhỏ hơn gì? L.
Tiếp theo là gì? Muốn xác định tâm của đường tròn đó thì các em xác định hình chiếu của y lên cái gì? Mặt phẳng đó. Và cuối cùng là công thức để tính được bán kính mặt cầu, để từ đó em viết được phương trình gì? Mặt cầu. Vậy thế xin kết thúc cái bài giảng lý thuyết ở đây và hẹn gặp lại các em ở các ví dụ minh họa thầy. Xin chào các em.